Ông chủ nọ gọi về cho vợ để vợ biết là hôm nay mình làm việc về trễ. Gọi xong ông mời cô thư ký xinh đẹp đi ăn, và ông ta gặp may được cô ta rủ về phòng mình. 2 tiếng sau, ông ta vào phòng tắm sửa soạn lại để trở về nhà. Bỗng ông ta hoảng hồn vì thấy trên cổ mình có một vết cắn bầm do cô thư ký để lại. Ông hoang mang vì không biết phải làm sao nếu bị vợ hỏi. Ông mở cửa vào nhà và con chó bẹt dê nhảy chồm lên mừng chủ. Ông lanh chí vội vàng ôm lấy con chó, làm bộ vật lộn với nó, rồi la toán lên và chạy vào phòng. Ông ta một tay ôm lấy cổ, ra vẻ đau đớn nói với vợ: "Em xem nè, con chó quỷ này cắn bầm cổ anh này." Vợ ông ta vội phanh áo mình ra phân bua liền: Anh coi đó, nó cũng cắn tiếng bầm mình bầm mẩy em này.